về sinh thái rồi. Nó cách xa những cái khói bụi hay là những cái không gian chật hẹp ở thành phố chính. Thứ hai nữa là xung quanh bao quanh rất là nhiều con sông, mà kết hợp sông với cả nắng và gió thì chị nghĩ rằng đây là một không gian hoàn hảo. Tập đoàn Novaland luôn tạo sự tin tưởng về uy tín, về sự chuyên nghiệp, tính pháp lý cao của dự án, cũng như là công tác chăm sóc khách hàng vô cùng chu đáo. Cái giá trị gia tăng của dự án cũng tăng rất là nhiều. Từ thời điểm mà mình mua tới giờ thì giá chào bán đã tăng gấp đôi rồi.